Chào các bạn, không biết là 2 tuần qua đã có bạn nào thực hiện dầu chỉ một bước giảm cân mà mình đã chia sẻ hay không? Các bạn chưa tin hay các bạn chưa có thời gian? Các bạn biết không, lý thuyết nó sẽ chỉ mãi là cái chúng ta biết được, và nó sẽ không có giá trị nếu chúng ta không thử thực hành, không thử trải nghiệm. Và mình cũng muốn nhắc với các bạn là hầu hết những cái giảng thuật của Diện Chẩn ít nhiều nó đều có tác dụng giảm cân, tác dụng giảm mỡ bụng nếu chúng ta làm đủ. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cụ thể hơn về cách giảm mỡ bụng. Thì chúng ta vẫn thực hiện như các bước mình đã chia sẻ ở phần 2, tức là cào đầu, 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết, ngũ hành tương sinh và hơ. Khi mà lăn mặt thì chúng ta sẽ lăn qua khắp mặt, nhưng chúng ta sẽ đặc biệt lăn ở vùng miệng, vì đây là vùng phản chiếu của bụng. 2 mép miệng chính là eo. Vùng cằm chính là vùng bụng dưới. Chúng ta sẽ tập trung lăn vào vùng miệng. Sau khi lăn xong, chúng ta sẽ bấm vào huyệt giảm mỡ bụng. Chúng ta sẽ dùng cây giò dây, chúng ta chấm vào dọc là, chúng ta dây bộ huyệt gồm các huyệt. Thứ nhất, huyệt số 3, chân hốc mũi kéo ra, giữa tròm đen con mắt kéo xuống bên trái, bên phải. Thứ hai là huyệt 61, bên trái, bên phải. Kế đến là huyệt 37, đường cong cánh mũi ở giữa kéo ra, giữa tròm đen con mắt kéo xuống bên trái. Kế đến là huyệt 19, dưới chân mũi. Kế đến là huyệt 50, chân mũi kéo ra, giữa tròm đen con mắt kéo xuống bên phải. Kế đến là huyệt 38, nhân trung kéo ra, nằm trên nếp nhăn má miệng bên trái, bên phải. Kế đến là huyệt 63, ngay nhân trung. Kế đến là huyệt 222, mép miệng kéo ra, giữa tròm đen con mắt kéo xuống bên trái, bên phải. Kế đến là huyệt 85, mép miệng kéo xuống, môi dưới kéo ra bên trái, bên phải. Kế đến là huyệt 127, nằm ở cái hõm môi dưới. Cuối cùng là huyệt 22, nằm trên đường cong ụ cằm ở giữa. Đối với trường hợp mà các bạn có cái lớp mỡ bụng dày, cứng, hoặc là những trường hợp phụ nữ sau khi sinh mà cơ bị chảy xệ, các bạn nên bấm bộ điều chỉnh co cơ trước rồi mới bấm bộ giảm mỡ bụng sau, gồm các huyệt. Thứ nhất, huyệt 19. Thứ hai, huyệt 16 bên trái, bên phải. Cái đến là huyệt 61 bên trái, bên phải. Cái đến là huyệt 156, chân mũi kéo xuống, nằm trên đường cong ụ cằm bên trái, bên phải. Kế đến là huyệt 127. Cuối cùng là huyệt 477, nằm ngay đầu mày, chếch lên và hướng vào trong bên trái, bên phải. Chúng ta sẽ dùng kỹ thuật bấm 3 lần kết khoảng, và chúng ta dùng kỹ thuật hoặc là ấn nhúng 3 cái, hoặc là dây 30 vòng vào mỗi huyệt. Sau đó chúng ta sẽ dán Cavasalon Bass, và chúng ta không thực hiện cùng một lúc nhiều bộ huyệt. Chúng ta sẽ chia ra làm trong ngày, hoặc là ngày hôm trước chúng ta làm bộ điều chỉnh co cơ, ngày hôm sau chúng ta sẽ làm bộ giảm mỡ bụng, hoặc là bộ giảm béo toàn thân. Rồi chúng ta cứ luân phiên nhau làm. Nếu mà các bạn cảm thấy là cơ đã được ổn định rồi, thì các bạn có thể tập trung vào làm bộ huyệt giảm mỡ bụng. Hôm nay chúng ta sẽ thực hiện nâng trực tiếp vùng bụng nha các bạn. Thì trước khi thực hiện bao giờ chúng ta cũng sẽ bôi trơn vùng bụng. Và trong Diện Chẩn các bạn vẫn thường sử dụng dầu dừa lô hội hoặc dầu giảm béo của Diện Chẩn. Đây là những sản phẩm hoàn toàn từ thiên nhiên, không có hóa chất. Sau đó chúng ta sẽ dùng những cái dụng cụ có thể làm nóng, ví dụ như cây chày da huyệt, chúng ta đánh xuống. Nếu các bạn có con nhện lớn, các bạn dùng con nhện lớn. Nếu không có con nhện lớn, các bạn
dùng con nhện nhỏ như mình vẫn có tác dụng làm nóng. Hoặc tốt nhất là chúng ta sẽ dùng cây mỹ nữ. Chúng ta đánh. Khi làm các bạn đánh ở tư thế đứng nó sẽ có hiệu quả hơn là ngồi hoặc nằm. Sau đó chúng ta sẽ dùng những dụng cụ lăn đinh. Lăn đinh nó có tác dụng làm tan, làm mềm cái phần mỡ bụng. Đối với các bạn mà có cái vùng mỡ bụng quá dày, quá cứng thì các bạn đánh thật kỹ bằng cái cây lăn đinh này cho nó tan, cho nó mềm cái mỡ bụng trước khi chúng ta sử dụng cây lăn gai. Chúng ta cũng có thể dùng cây lăn quạt đinh. Đây là mình làm demo cho các bạn xem, cho nên mình đánh trên áo các bạn nhớ là các bạn đánh trực tiếp vào da, và khi làm các bạn nhớ là chúng ta hóp bụng lại và nhớ hậu môn. Chúng ta đánh trong khoảng 5 cho đến 10 phút. Sau đó chúng ta dùng lăn gai, nếu có lăn quẹt gai chúng ta đánh, không có lăn quẹt gai chúng ta dùng cây ba trục chẳng hạn. Chúng ta đánh xuống cũng trong khoảng thời gian 5 cho đến 10 phút. Chúng ta đánh luôn vùng eo, hoặc là chúng ta dùng cây cầu gai đôi đánh xuống. Sau đó chúng ta sẽ để ngang và chúng ta đánh vùng bụng dưới cũng khoảng 200 cái, cũng khoảng 5 phút. Các bạn nhớ hóp bụng lại. Trong diện chẩn có một cái nguyên tắc chữa bệnh là trước sau như một. Chúng ta có thể đánh vùng lưng, cũng là để chữa vùng bụng. Nếu các bạn chưa có nhu cầu mua dụng cụ diện chẩn, các bạn có thể dùng những cái dụng cụ nào giúp cho các bạn có thể đánh xuống được và làm nóng vùng bụng, hoặc thậm chí các bạn có thể dùng tay các bạn đánh xuống. Tuy nhiên nó không thể nào bì được so với khi chúng ta sử dụng dụng cụ diện chẩn. Các bạn biết không, đối với những cái dụng cụ diện chẩn thì nó sẽ có những cái hiệu quả mà những cái phương pháp khác không có được. Thí dụ như sau khi giảm mỡ bụng thì thường cái phần da bụng nó sẽ bị trùng, nó bị nhăn, nó bị nhão, nó bị chảy xệ. Thì khi chúng ta sử dụng những cái dụng cụ lăn sừng này, nó sẽ làm cho săn chắc lại, và thậm chí chúng ta không cần phải uống bổ sung collagen gì hết. Nếu các bạn không có dụng cụ diện chẩn, chúng ta còn một cách nữa, đó là cách dán cao sơn bass vào vùng bụng. Đây là cái phương pháp mình học được từ những cái chia sẻ của thầy Bùi Minh Tâm, con trai của thầy Bùi Quốc Châu. Chúng ta sẽ dùng những miếng cao sơn bass có cạnh khoảng 1 cho đến 1,5 cm. Chúng ta dán theo nguyên tắc chia đôi. Đầu tiên chúng ta sẽ dán vào cái phần hõm của ngực là điểm thứ nhất. Điểm thứ hai là ngay rốn, chúng ta sẽ chia đôi dán điểm thứ ba, và cứ thế chúng ta chia đôi dán điểm thứ tư, rồi điểm thứ năm, và chúng ta dán cả hai bên vùng bụng. Với cách dán này chúng ta có thể trị được những cái rối loạn về tiêu hóa, những cái bệnh về liên quan đến vùng bụng, và thậm chí nhiều bệnh khác nữa. Nhưng trước tiên nó lại có cái tác dụng giảm mỡ bụng. Các bạn hãy thử xem. Các bạn có thể làm thực hiện một trong những cái cách mà mình đã đưa ra, các bạn sẽ thấy hiệu quả. Không ngờ, tất nhiên là các bạn phải thử làm thì các bạn mới biết được. Những biện pháp của diện chẩn mình đưa ra khá là đầy đủ cho mục đích giảm cân. Tuy nhiên theo mình, đó vẫn chỉ là những biện pháp hỗ trợ. Cái chính vẫn là chúng ta phải thay đổi cách ăn uống. Có 3 cách để chúng ta có thể sống thọ, sống khỏe và đẹp. Đó là ăn ít lại, nhai kỹ và thay gạo trắng bằng gạo lứt. Và thật là hay khi mà chỉ cần nhai kỹ đã có thể giúp chúng ta ăn ít mà không thấy đói. Thay vì các bạn ăn 2 cho đến 3 chén cơm trong vòng 15-20 phút, các bạn hãy thử chỉ ăn 1 chén cơm và ít nhất là
trong vòng 30 phút. Các bạn nhai kỹ từng muỗng cơm, nhai cho thật nhuyễn, cho nó thành một cái chất lỏng càng tốt. Chúng ta sẽ nhanh no và lâu thấy đói. Thường chúng ta thừa cân là do ít vận động. Ngày trước mỗi sáng mình bỏ ra khoảng gần 2 tiếng để tập thể dục. Nhưng mình thấy vòng bụng của mình cũng chẳng cải thiện được bao nhiêu. Và từ khi biết diện chẩn, mình chỉ làm 12 động tác xoa mặt vào buổi sáng. Và sau đó bỏ ra khoảng 5 cho đến 10 phút để lăn, và chủ yếu là lăn trực tiếp vào cái vùng miệng. Là mình thấy rất là hiệu quả rồi. Những giảng thuật của diện chẩn á, nó được xem như là một cái bài tập thể dục. Các bạn hãy kiên trì, nhất là bài quay cổ tay. Mỗi ngày chúng ta hãy quay 2 cho đến 3 lần, mỗi lần khoảng 1.000 cái, các bạn sẽ thấy hiệu quả bất ngờ. Cho đến nay thì có một cái bài tập thể dục mà mình vẫn duy trì vì mình thấy nó có hiệu quả. Mình cũng muốn giới thiệu với các bạn, đó là bài tập plank. Mỗi ngày chúng ta chỉ cần bỏ ra khoảng 2 lần, mỗi lần chừng khoảng 2 phút. Chúng ta cũng có thể tập ngay trên giường. Rất đơn giản. Mới đầu chúng ta có thể chỉ trụ được khoảng 30 giây, 40 giây, rồi tăng lên 1 phút. Thời gian tập trụ được có thể sẽ tăng dần nếu chúng ta kiên trì. Đây là một cái bài tập khá là hiệu quả, các bạn hãy thử xem. Mình cũng muốn nhắc các bạn là chúng ta nên để đầu óc thư giãn, tránh căng thẳng. Nếu các bạn dễ bị stress, hãy nhớ con số diệu kỳ của diện chẩn 12434. Đó là 2 huyệt của thần kinh. Chúng ta hãy nhẩm đọc nhiều lần. Đối với trường hợp tăng cân do rối loạn nội tiết tố, các bạn có thể bấm bộ nội tiết tố. Tuy nhiên, theo mình thì các bạn chỉ cần làm 12 động tác xoa mặt, trong đó tập trung chà vùng miệng. Đây là vùng nội tiết tố. Để giảm béo, các bạn hãy ưu tiên ăn những cái thức ăn có vị chua, đắng, chát. Có một cái bài thuốc mình muốn chia sẻ. Có thể là có nhiều bạn đã biết rồi. Khi ăn trái cây để giảm cân, chắc nhiều bạn sẽ chọn bưởi. Có một cái bài thuốc từ hạt bưởi. Các bạn lấy khoảng 10 cho đến 20 hạt bưởi, cho vào ly, chế nước nóng khoảng 80 cho đến 90 độ. Khuấy lên và chờ để gạn lấy cái nước. Trong hạt bưởi có một cái chất gọi là pectin. Nó sẽ giúp giảm lipid máu, rất tốt cho người bị tiểu đường, cũng như là tốt cho những người muốn giảm cân. Thì chúng ta có thể uống một ngày 3 lần, mỗi lần khoảng 50ml. Uống trước bữa ăn, và khi mà có kết quả rồi thì chúng ta sẽ ngưng, chứ chúng ta không uống kéo dài. Còn nhiều điều mình muốn chia sẻ với các bạn, chẳng hạn như vấn đề uống nước. Chúng ta cũng phải uống đủ nước, nhưng như thế nào gọi là đủ? Thì mình hẹn với các bạn ở những video khác, mình sẽ bàn về vấn đề này. Mình chúc các bạn thành công. Nhân đây con cũng xin cảm ơn thầy Tổ Bùi Quốc Châu, người đã phát minh ra phương pháp diện chẩn. Cảm ơn các thầy, các cô đã cho con những cái kiến thức về diện chẩn để con có thể chia sẻ cho mọi người. Xin cảm ơn tất cả.